Nhân từ và từ bi, hạnh phúc đích thực đến từ lòng yêu thương chân thành. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cuộc đời mỗi chúng ta, đôi lúc trải qua những nỗi đau khổ, mất mát hay lạc lõng. Những cảm giác ấy thường khởi lên khi lòng ta tràn ngập oán hận, không thể tha thứ hay thấu hiểu. Có bao giờ ta tự hỏi, liệu lòng mình có thanh thản, tâm có bình yên khi ta mãi chất chứa những phiền muộn ấy? Phật dạy rằng, chỉ khi lòng ta biết hướng về từ bi, sống với nhân từ, cuộc sống mới trọn vẹn an lạc. Một câu chuyện về lòng nhân từ. Một câu chuyện xưa kể rằng, tại một ngôi làng nhỏ, có một người phụ nữ hàng ngày luôn chăm lo cho người chồng bị liệt giường suốt nhiều năm. Dẫu ông chẳng thể tự mình làm gì, bà chưa bao giờ oán than hay ngừng yêu thương. Bà tận tâm chăm sóc, dọn dẹp, nấu nướng từng bữa ăn với lòng từ ái. Có người hỏi bà, sao bà không thấy chán nản hay mệt mỏi? Bà nhẹ nhàng trả lời, chồng tôi đã từng là điểm tựa vững chắc, giờ đây ông ấy cần tôi hơn. Nếu vì vậy mà lòng tôi yên, tâm tôi bình an, thì sao lại oán trách? Qua lời bà, chúng ta nhận ra rằng lòng nhân từ mang đến cho con người sự an nhiên sâu thẳm. Khi ta biết trao đi yêu thương mà không đòi hỏi, cuộc sống dường như nhẹ nhàng và tràn đầy ý nghĩa hơn. 2. Lòng từ bi khởi sinh từ sự thấu hiểu. Phật dạy rằng, khi ta sống trong lòng nhân từ, biết thương xót và cảm thông, tâm ta không bị phiền não vướng bận. Chúng ta bắt đầu học cách đặt mình vào hoàn cảnh của người khác để hiểu những nỗi khổ đau mà họ đang chịu đựng. Nhìn đời qua đôi mắt từ bi giúp chúng ta thấy mọi người đều có những điều khó khăn riêng. Chúng ta không thể hiểu hết mọi nỗi đau, nhưng có thể lắng nghe và cảm nhận để chia sẻ phần nào. 3. Từ bi không chỉ là sự cho đi, mà còn là nhận lại. Khi chúng ta trao đi tình thương, thực ra chính mình cũng là người được nhận lại. Từ bi không phải chỉ là một hành động bên ngoài mà là sự thay đổi trong tâm thức. Mỗi khi ta đồng cảm, một phần của lòng ta được thanh lọc, và khi nhìn thấy nụ cười của người được yêu thương, trái tim chúng ta lại sáng lên. Đó là niềm vui đến từ trong chính nội tâm, vượt trên những hạnh phúc chóng vánh từ vật chất. 4. Hành trình để sống với từ bi. Hành trình của từ bi đôi khi không dễ dàng. Ta có thể bị người khác gây đau khổ, hiểu lầm, nhưng chính những thử thách đó lại là bài học giúp ta kiên nhẫn hơn, rèn luyện lòng từ ái. Phật dạy, sống từ bi không có nghĩa là yếu đuối hay để người khác lợi dụng. Sống từ bi là biết giới hạn, là nhận thức khi nào nên buông bỏ, khi nào nên yêu thương, để lòng mình không gánh thêm phiền não. Bởi chính sự buông bỏ mới giúp ta bình yên. 5. Ánh sáng từ bi cho đời sống hàng ngày. Thực hành từ bi trong cuộc sống hàng ngày là một cách để chúng ta tạo dựng một thế giới an lành. Một nụ cười chân thành, một lời nói nhẹ nhàng, một cái ôm ấm áp, đôi khi có thể làm tan đi mỏi mệt, xóa nhòa nỗi buồn cho người khác. Chúng ta hãy cùng thử, mỗi ngày gieo một hạt mầm yêu thương. Đôi khi, chỉ cần ta chủ động giúp đỡ một ai đó, ta đã tự gieo phước lành cho chính mình. Càng biết trao đi, ta càng nhận lại, lòng càng nhẹ nhàng, trí tuệ càng sáng suốt. 6. Nhìn lại chính mình qua lăng kính từ bi. Cuộc sống không ai hoàn hảo, ai cũng có những lúc lỗi lầm. Nhưng nếu biết nhìn bản thân qua lăng kính từ bi, ta sẽ dễ tha thứ cho chính mình. Phật dạy, đừng chối bỏ những khuyết điểm trong quá khứ, mà hãy lấy đó làm nền tảng để tu dưỡng tâm hồn. Mỗi người đều có cả thiện và ác trong lòng. Đừng khước từ một bên để chạy theo một bên khác, bởi chính từ những yếu điểm mà ta có cơ hội tu tập, trưởng thành và trở nên hoàn thiện hơn. 7. Hạnh phúc đích thực là bình yên từ bên trong. Cuối cùng, Phật nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc không phải là điều gì xa vời.
Hạnh phúc không nằm ở nơi nào khác ngoài chính trong trái tim ta. Khi lòng đầy yêu thương, tâm hồn thanh thản. Chúng ta không cần phải tìm kiếm hạnh phúc bên ngoài, bởi mọi thứ đều khởi từ bên trong, từ cách chúng ta nhìn cuộc đời và cư xử với chính mình và người khác. Đời người dẫu có dài đến đâu, nhưng mỗi ngày trôi qua là một ngày không bao giờ quay lại. Hãy sống sao cho khi ngắm nhìn lại, lòng ta không còn nuối tiếc hay oán trách, để mỗi ngày là một ngày trọn vẹn với tình thương, sự bao dung và lòng từ bi. Phật dạy rằng sống nhân từ và từ bi không chỉ để giúp người, mà còn là để chính bản thân ta cảm nhận được hạnh phúc thật sự. Lòng từ ái giúp xoa dịu những vết thương, làm tan biến những nỗi buồn. Vì vậy, hãy mở lòng yêu thương để tâm được bình an, và từ đó niềm vui chân thật sẽ nảy nở. Thông điệp này không chỉ là triết lý mà còn là hành động, một sự thực hành mỗi ngày. Hãy sống với lòng từ bi, hãy yêu thương không ngại ngần, để chúng ta cùng nhau lan tỏa những giá trị tốt đẹp, làm cuộc sống này ngày càng tươi sáng hơn. Sống tùy duyên, lòng biết ơn mang lại an lạc. Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ về bài học quan trọng của cuộc đời, sống tùy duyên và buông bỏ những gì không thuộc về mình. Qua đó, ta có thể tìm thấy an lạc từ lòng biết ơn và sự chân thành. Phần 1. Hiểu về duyên số và sự buông bỏ. Con người chúng ta đến với cuộc đời này mang theo những duyên số riêng biệt, mỗi người một con đường, một số phận. Trong giáo lý của nhà Phật có một câu rằng đời là vô thường, không gì có thể mãi mãi, chỉ có duyên lành còn đọng lại. Có những điều dù ta cố gắng đến đâu cũng không thể nắm giữ mãi mãi, vì chúng không thuộc về mình. Sự chấp trước, bám víu chỉ mang lại phiền não, trói buộc tâm hồn trong những niềm đau. Hãy nhìn vào cuộc sống này như dòng sông trôi, những hòn đá tảng chỉ là thử thách để ta học cách kiên nhẫn và mạnh mẽ. Tâm hồn ta cũng vậy, nếu cứ níu kéo những thứ không thuộc về mình, ta sẽ mãi bị cuốn vào dòng luân hồi đau khổ. Câu chuyện: có một thiền sư từng kể về một con bướm. Con bướm nhỏ rất đẹp, ai cũng muốn bắt nó để giữ bên mình mãi mãi. Nhưng hễ khi con người cố bắt lấy nó, bướm lại vỗ cánh bay đi. Một ngày nọ, có một cô gái trẻ ngồi dưới gốc cây, thả lỏng và chỉ nhìn con bướm trong niềm vui thuần khiết. Đến lúc đó, con bướm bay đến, đậu nhẹ lên vai cô. Cô nhận ra rằng không cần nắm giữ điều gì cả, chỉ cần biết cách yêu thương và biết ơn, mọi thứ sẽ tự nhiên đến bên mình. Phần 2. Sống với lòng biết ơn và chân thành. Khi buông bỏ được những điều không thuộc về mình, lòng ta trở nên nhẹ nhõm, tâm thức trở nên thanh tịnh, và từ đó lòng biết ơn sẽ dâng tràn. Phật dạy rằng lòng biết ơn giúp ta thấy rõ hơn vẻ đẹp của cuộc sống. Mỗi một điều nhỏ nhặt cũng có thể trở thành niềm vui khi ta biết nhìn nhận nó với lòng biết ơn. Ngẫm lại, cuộc sống của chúng ta có biết bao ân tình và nhân duyên đẹp đẽ. Từ những ngày thơ ấu được cha mẹ chở che, đến những ngày trưởng thành khi có bạn bè bên cạnh. Biết ơn là học cách nhận ra rằng mọi thứ đều là phúc báo, dù là một lời an ủi nhỏ bé hay một bông hoa dại bên đường. Có người hỏi, tại sao ta phải biết ơn khi gặp đau khổ và mất mát? Bởi chính từ đau khổ mà ta học cách kiên nhẫn, từ mất mát mà ta hiểu sự quý giá của những gì còn lại. Biết ơn không chỉ là cho đi, mà còn là nhận lấy sự yêu thương của vũ trụ. Câu chuyện: một người đàn ông nghèo khổ sống trong một căn nhà tồi tàn, thiếu thốn nhiều thứ, nhưng ông luôn nở nụ cười rạng rỡ. Khi người ta hỏi ông tại sao vẫn vui vẻ, ông nói rằng: tôi biết ơn căn nhà này, dù nhỏ bé nhưng vẫn đủ che chở. Tôi biết ơn những người xung quanh, vì có họ, cuộc sống của tôi thêm ý nghĩa. Mọi thứ trong cuộc đời đều là ân sủng, chỉ cần ta biết mở lòng. Phần 3. Buông bỏ và hành trình hạnh phúc từ nội tâm.
Phật dạy rằng mọi thứ đều chỉ là tạm bợ. Chúng ta sinh ra với bàn tay trống rỗng và khi rời khỏi thế gian cũng vậy. Vậy, tại sao không học cách buông bỏ những điều làm ta đau khổ, những mong cầu quá mức? Buông bỏ là giải thoát cho chính mình khỏi gánh nặng của tham vọng. Hạnh phúc thực sự đến từ bên trong, từ việc chấp nhận và trân trọng những gì hiện tại. Nhiều người sống cả đời mãi mê đuổi theo danh lợi, quyền lực và chỉ nhận ra rằng chúng không mang lại hạnh phúc thật sự khi đã muộn màng. Hạnh phúc thật sự là khi ta tìm được sự thanh thản trong lòng, khi biết nắm giữ những khoảnh khắc đẹp đẽ của cuộc đời. Cuối cùng, điều quan trọng nhất không phải là những gì ta đã tích góp được, mà là ta đã sống tốt đẹp như thế nào, đã yêu thương và biết ơn bao nhiêu. Phần 4. Lời kết. Các bạn thân mến, sống tùy duyên là học cách chấp nhận, buông bỏ và biết ơn. Chúng ta không cần phải ép mình giữ lấy những thứ không thuộc về mình. Hãy nhẹ nhàng, bình an, để lòng tràn đầy yêu thương và tĩnh lặng. Như thiền sư đã nói, khi buông xuống được là lúc ta thật sự tự do. Hạnh phúc sẽ đến với những ai biết nhìn cuộc sống qua lăng kính của lòng biết ơn và sự chân thành. Nếu ta biết cảm nhận niềm vui từ những điều bình dị, cuộc sống sẽ trở nên trọn vẹn hơn. Xin chúc mọi người tìm thấy an lạc và bình yên trong từng khoảnh khắc cuộc sống. Hãy nhớ rằng, sống tùy duyên không phải là buông bỏ tất cả, mà là sống một cách tự tại, nhẹ nhàng và chân thành. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và chúc các bạn một cuộc sống an lành.